Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin trân trọng đón chào quý Phật tử đến với trang nhà Ánh Đạo Vàng. Phá mê khai ngộ, bộ mới, phát hành năm 2008. Đức Phật dạy rằng, kẻ thù lớn nhất của đời mình là chính mình. Ngu dốt lớn nhất của con người là dối trá. Thất bại lớn nhất của đời người là tự đại. Bi ai lớn nhất của đời người là ghen tị. Sai lầm lớn nhất của đời người là đánh mất mình. Tội lỗi lớn nhất của đời người là bất hiếu. Đáng thương lớn nhất của đời người là tự ti. Đáng không phục nhất của đời người là vươn lên sau khi ngã. Sự phá sản lớn nhất của đời người là sức khỏe và trí tuệ. Nợ lớn nhất của đời người là tình cảm. Tặng vật lớn nhất của đời người là sự khoan dung. Khiếm khuyết lớn nhất của đời người là kém hiểu biết. An ủi lớn nhất của đời người là làm việc thiện. Con người từ vô lượng kiếp đến nay, vọng tưởng chấp trước, tập khí nặng nề, nên Đấng Thế Tôn trong 49 năm trường đã thuyết pháp giảng kinh hơn 300 hội. Nhưng mục đích quan trọng nhất trong việc thuyết giảng kinh điển hay dạy những pháp môn tu hành của Đức Thế Tôn là không ngoài việc chữa trị các bệnh tật tham lam, sân hận, si mê, ngã mạn, ác kiến của chúng sinh. Nếu con người lìa bỏ tất cả bệnh tật đó thì liền thành Phật. Lòng tin của chúng sinh không kiên cố, tu hành không chân thật, vọng tưởng không xả bỏ thì còn dính liền với sinh tử khổ đau. Ở thế gian, không có tiền mua quần áo thức ăn thì đời này chắc chắn phải chết. Nhưng nếu có tiền mà tiêu xài xa hoa, đắm trong sắc dục, không thể xả bỏ thì phải chết nhiều đời. Nếu biết tai hại nên hồi quang phản chiếu, mới mong sống lại từ trong cái chết. Lời nói đầu. Sau nhiều năm sinh sống tại hải ngoại và trải qua biết bao thăng trầm, chúng ta rất lấy làm hãnh diện vẫn là những Phật tử như những ngày còn sống ở quê nhà. Đất nước Việt Nam trong mấy thập niên qua đã thay đổi quá nhiều, thì Phật giáo cũng vì thế mà ảnh hưởng theo. Cho dù hoàn cảnh xã hội có xoay vần như thế nào đi chăng nữa, thì chân lý của Đức Phật vẫn trường tồn bất biến. Thêm nữa, bất cứ dân tộc nào muốn tồn tại lâu bền thì phải có một nền văn hóa đạo đức, tín ngưỡng truyền thống để nuôi dưỡng sức sống và phát triển giống nòi. Không có văn hóa đạo đức, tín ngưỡng truyền thống, dân tộc đó sẽ rơi vào tình trạng vong bản, băng hoại. Tổ tiên ông cha của chúng ta đã dày công tạo nên nền văn hóa đạo đức truyền thống cho dân tộc. Vì thế, giống nòi Việt Nam dù gặp nhiều khó khăn trở ngại vẫn tồn tại và phát triển trải bao ngàn đời cho đến ngày nay. Chúng ta hãnh diện là những Phật tử gia truyền, nhưng không vì thế mà đánh mất cái giá trị chân thật của nó. Phật tử gia truyền ở đây không phải chỉ là đi chùa, lạy Phật hay tụng kinh mà không hiểu ý nghĩa của nó như thế nào, thì vô tình chúng ta đã biến cái gia truyền đẹp đẽ đó thành ra mê tín dị đoan. Cái mê tín dị đoan này chẳng những làm băng hoại cái truyền thống tốt đẹp của Phật giáo, mà còn làm cho ý nghĩa cao siêu của đạo Phật bị lu mờ theo thời gian. Tu hành theo lối này chẳng khác nào đi vào trong rừng mê biển khổ, không lợi ích gì cho mình mà còn bôi tiếng xấu cho đạo Phật. Đạo Phật là đạo của từ bi và trí tuệ. Từ bi là phải biết thương yêu người, giúp đỡ người khi thấy họ gặp khó khăn hoạn nạn. Trí tuệ là sáng suốt để thấy đâu là chân, đâu là giả. Dùng trí tuệ để đập phá vô minh và biến cuộc đời đau khổ này thành cảnh an vui tự tại. Chúng ta cố gắng trút bỏ gánh nặng phiền não, đau buồn để chứng sự hoan hỷ hạnh phúc thật của Niết Bàn. Tôn chỉ của đạo Phật
là ai tu người ấy chứng. Do đó, nếu bây giờ chúng ta không tạo thật nhiều thiện nghiệp, tránh xa ác nghiệp, gây dựng công đức và phước đức, thì làm sao ngày sau có thể đạt thành chánh quả cho được. Công đức ở đây không phải là đem tiền xây chùa to, tạc tượng lớn, mà là phải thông hiểu giáo lý của Đức Phật và dùng triết lý mầu nhiệm này để tự hóa độ cho mình và hóa độ cho kẻ khác. Bởi vì lập chùa to và tạc tượng lớn, chúng ta có thể giải thoát cho mình được không? Ngày xưa vua Lương Võ Đế xây rất nhiều chùa to, in kinh và độ cho không biết bao nhiêu là tăng ni. Nhưng Tổ Bồ Đề Đạt Ma đã xác định là không có công đức chi cả. Bởi vì những việc làm tốt của nhà vua chỉ mang lại chút ít phước đức ở cõi đời này mà thôi, chứ không giúp cho ông ta giải thoát ra khỏi lục đạo luân hồi. Vì vậy chúng ta phải am hiểu tường tận giáo lý của Đức Phật và từ đó đặt trọng tâm vào chỗ tu hành mới đạt đến đạo quả viên tròn. Tu hành là sửa đổi từ lời nói, những điều suy nghĩ cũng như hành động cho đúng với chánh đạo. Triết lý của Đức Phật như là một bản đồ chỉ rõ từng bước để đưa chúng ta từ bến mê sang bên kia bờ giác ngộ. Nếu chính mình không giải thoát được cho mình, thì Phật và Bồ Đề cũng không giúp gì cho mình được. Thưa quý vị, Phật giáo là nền giáo dục của Phật Đà để giúp cho chúng sinh được minh tâm kiến tánh. Minh tâm kiến tánh có nghĩa là chúng ta có trí tuệ và phước báu viên mãn, mà Phật Pháp là sự nhận thức cho chính mình và sự nhận thức về hoàn cảnh sinh hoạt chung quanh của chúng ta. Nếu hiểu rõ mọi việc một cách triệt để, chúng ta gọi họ là người giác ngộ hay là Phật và Bồ Tát. Còn không thấu hiểu thì gọi là mê, mà chúng ta thường hiểu là phàm phu. Nói cách khác là khi không thấu hiểu Phật Pháp, chúng ta đang mê cho chính mình đấy. Chúng ta tu học là để phá mê khai ngộ. Vì thế, mục đích của học Phật là chúng ta muốn khôi phục lại cái chân tâm, cái Phật tánh ở trong ta. Phật dạy nếu chúng ta bỏ được cái chấp và đừng phân biệt thì chân tâm sẽ hiện bày ra ngay. Đối với Phật và Bồ Tát, cái gì cũng đẹp, cũng dễ thương. Còn chúng ta là phàm phu thì mọi việc trên đời này đều chướng tai gai mắt. Muốn cho tâm của mình được thanh tịnh thì Phật khuyên chúng ta luôn luôn ghi nhớ câu ngoại bất chấp tướng, nội bất động tâm. Lời của Phật muốn nhắn nhủ với chúng sinh là muốn được tâm thanh tịnh thì thấy tiền không nổi tính tham, thấy gái đẹp không đem lòng si mê, và trong nghịch cảnh mà không phát sanh tâm sân hận. Cái tuyệt, cái hay không phải là Đức Phật chỉ dạy suông cho chúng sinh, mà chính bản thân của Ngài và cả cuộc đời của Ngài đã sống bằng lý tưởng cao đẹp này. Vì những lý do đó nên chúng tôi mạo muội, biết mình thì tài thô trí thiện, nhưng vẫn cố gắng đem tất cả thiện tâm làm viên gạch lót đường trong việc hoàng dương đạo Pháp. Chúng tôi không phải là nhà văn và cũng không phải là bậc giáo lý thượng thừa, thành thử khi viết sách này sẽ có rất nhiều sơ sót. Kính mong quý vị rộng tình tha thứ. Sau cùng, chúng tôi mong mỏi quý vị cũng như chúng tôi noi theo gương của Đức Phật để tự giải thoát cho mình và giúp cho người thân của mình cùng đến chỗ giác ngộ. Kính chúc quý vị và gia đình vô lượng an lạc và đạo quả viên thành. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Lê Sĩ Minh Tùng. Tiểu sử của Đức Phật Thích Ca. Đức Phật giáng sinh ở miền Trung Ấn Độ, mà hiện nay được gọi là nước Nepal, một nước ở ven sườn dãy Hy Mã Lạp Sơn, là dãy núi cao nhất thế giới và tiếp giáp với nước Tây Tạng. Nguyên Ngài là Thái tử nước Ca Tỳ La Vệ, phụ hoàng của Ngài tên là Tịnh Phạn Vương, Đầu Đà Na, và mẫu hoàng của Ngài tên là Maya. Họ của Ngài là Kiều Đáp Ma, được dịch là Cù Đàm, và tên của Ngài là Tất Đạt Đa. Chuyện kể rằng, một hôm vào lễ vía Tinh Tú, vua Tịnh Phạn mở tiệc vui chơi trong thành Ca Tỳ La Vệ. Sau khi dâng hương hoa cúng kiến trong cung điện xong, hoàng hậu Maya cùng gia đình ra ngoài thành để bố thí thức ăn và quần áo cho dân nghèo. Khi trở về cung an giấc, hoàng hậu nằm mộng thấy một con voi trắng 6 ngà từ trên không trung bay xuống, và sau đó lấy ngà mà khai hông bên hữu của bà mà chui vào. Hoàng hậu bèn đem điều chiêm bao này thuật lại cho vua Tịnh Phạn nghe. Vừa nghe xong, nhà vua lấy làm lạ,
bèn cho mời các nhà tiên tri đến để đoán mộng. Các nhà tiên tri đoán rằng hoàng hậu sẽ sanh ra một quý tử có tài đức song toàn. Nhà vua rất vui mừng vì nghĩ rằng ngôi báu của ngài từ đây đã có người truyền nối. Theo tục lệ của Ấn Độ thì hoàng hậu phải trở về nhà của cha mẹ là vua A Nậu Thích Ca ở nước Câu Ly để cho cha mẹ chăm sóc trước khi sanh đẻ. Trên nửa đường đi về nhà của cha mẹ, hoàng hậu cùng đoàn gia nhân tới vườn hoa lâm Tỳ Ni thì bình minh vừa ló dạng. Vì thấy vườn hoa tươi đẹp nên hoàng hậu rảo bước ngắm hoa. Trông thấy nhánh hoa vô ưu mới nở, vừa thơm vừa đẹp và cành lá sum xuê, thì hoàng hậu bèn lại gần và với tay bên phải để hái hoa. Thì thái tử bỗng đâu từ trong hông phải của bà trôi ra. Khi đó bỗng nhiên từ dưới đất mọc lên một đóa hoa sen thất bảo lớn như bánh xe mà đỡ cho ngài. Thái tử vừa giáng sinh thì bước đi 7 bước có 7 đóa hoa sen đỡ chân. Một tay của ngài chỉ lên trời, một tay chỉ xuống đất mà nói rằng: thiên thượng, thiên hạ, duy ngã độc tôn. Có nghĩa là trên trời dưới thế, tất cả chúng sinh ai ai cũng đều có chân ngã, là Phật tánh, là chân tâm mới thật là duy nhất của ta. Đây là ngày mồng 8 tháng 4 năm âm lịch, tức là 624 năm trước Tây lịch. Thái tử được đặt tên là Tất Đạt Đa. Và cũng theo tục lệ của Ấn Độ thì người con phải lấy họ mẹ là Thích Ca. Hoàng hậu Maya tạ thế sau khi sanh thái tử được 7 ngày. Mặc dầu chết sớm, nhưng hoàng hậu rất vui mừng vì đã sanh ra được một quý nhân, và bà nghĩ rằng mình đã làm tròn nhiệm vụ cao quý đó, cũng như đã rửa sạch những nghiệp báo trên đời này. Vua Tịnh Phạn giao thái tử cho em gái của hoàng hậu là bà Maha Bà Xà Ba nuôi dưỡng cho đến khi khôn lớn. Ngày đàn sanh của thái tử, khắp nơi trong thành Ca Tỳ La Vệ đều vui vẻ lạ thường, khí hậu mát mẻ, cây cỏ đều đơm hoa kết trái, trên không chim chóc ca múa và hào quang chiếu sáng cả 10 phương. Đức vua cha vui mừng khôn xiết, và ngài cho mời các vị tiên tri đến xem tướng cho thái tử. Có vị đạo sĩ nổi tiếng tên là A Tư Đà, lúc đó đang tu trên núi Tuyết Sơn, được chư thiên mách bảo, bèn xuống núi đến cung vua để chào mừng và xem tướng cho thái tử. Gặp thái tử, đạo sĩ A Tư Đà bỗng nhiên chắp tay vái chào với thái độ hết sức cung kính. Đạo sĩ tuy cười mà vẻ mặt thoáng buồn. Ông nói là rất vui mừng vì thái tử có 32 tướng tốt xuất hiện nên sau này sẽ thành một vị thánh. Nhưng ông buồn vì ông tuổi đã quá cao, ắt phải qua đời nên không có cơ hội được trực tiếp giáo huấn bởi vị thánh này. Để được giải thoát, nghe xong, nhà vua không được vui cho lắm vì ngài chỉ muốn con của mình làm một vị vua để nối dõi tông đường mà thôi. Vì thế mà nhà vua muốn đổi số mệnh cho con của mình nên đặt tên cho thái tử là Tất Đạt Đa, theo tiếng Phạn, có nghĩa là kẻ sẽ giữ chức vị mà mình phải giữ. Chức vị mà nhà vua muốn ám chỉ ở đây là ngôi vua, nhưng nhà vua đâu có ngờ rằng chức vị sau này của con ngài chính là chức vị Phật. Khi thái tử lên 7 tuổi, nhà vua cho mời tất cả những vị thầy giỏi nhất trong nước để chỉ dạy cho ngài. Thái tử lầu thông các môn văn học và ngôn ngữ học. Ngài tiếp tục chuyển qua môn công kỹ nghệ học, rồi đến y học. Sau đó, ngài còn hấp thụ cả về luận lý học cũng như đạo học. Riêng về đạo học, thái tử được dạy về 4 sách của các thánh Vệ Đà. Đây là những sách nói về các thánh của Bà La Môn. Kinh Phật nói rằng chỉ trong khoảng thời gian từ 7 đến 12 tuổi, thái tử đã lầu thông tất cả 5 môn học và 4 sách Vệ Đà trên. Đến năm 13 tuổi, thái tử bắt đầu học võ thuật. Nhờ có sức khỏe phi thường, thái tử học môn gì cũng giỏi, đặc biệt là môn bắn cung. Trong một cuộc hội thi, thái tử đã bắn một mũi tên xuyên qua 7 lớp trống đồng, trong khi những người giỏi nhất khác chỉ bắn xuyên được 3 lớp trống đồng mà thôi. Chẳng bao lâu, thái tử đã trở thành một vị văn võ song toàn, khó một ai sánh kịp. Song song với sự phát triển về tài năng, đức độ của ngài cũng phát triển một cách vô cùng nhanh chóng và sâu rộng. Tình thương của ngài đối với mọi người và mọi vật bao la cao cả. Nhưng có một điều lạ là từ khi sanh ra cho đến khi khôn lớn, ngài chưa lần nào được dạo chơi ngoài thành cả.
Đời là bể khổ. Một ngày xuân nọ, thái tử theo vua cha ra đồng xem dân chúng cày cấy. Mặc dầu mới nhìn cảnh mát mẻ của mùa xuân, với nào là hoa quả tươi thắm, muôn chim ca hót trên cành. Đây là một cảnh thái bình và an lạc. Nhưng trong tâm hồn của thái tử cảm thấy bồn chồn và xao động. Vì ngài nhìn sâu vào trong cảnh vật thì nhận thấy rằng cõi đời không đẹp đẽ, an vui như khi mới nhìn qua. Bởi vì dưới ánh nắng thiêu đốt kia, người nông phu và trâu bò phải làm việc hết sức cực nhọc để đổi lấy bát cơm và nắm cỏ. Khi ngài nhìn qua khu rừng kế bên, thấy người thợ săn đang rình trong bụi rậm để nhắm bắn những con chim đang líu lo trên cành, mà chính người thợ săn không biết là con cọp đang rình để chụp lấy ông ta. Đây là một cảnh tượng tương tàn tương sát. Chỉ vì miếng ăn để sống mà người và vật dùng mọi thủ đoạn để giết hại lẫn nhau không biết gớm. Từ đó, ngài nhận thấy rõ ràng sự sinh sống là khổ. Một hôm khác, thái tử xin vua cha được đi dạo ngoài 4 cửa thành để được tiếp xúc với thần dân. Khi ra đến cửa động, ngài gặp một ông già tóc bạc răng rụng, mắt lở tai điếc, lưng còng, chống gậy bước từng bước nặng nề như người muốn ngã. Đến cửa nam, thái tử thấy một người bệnh hoạn đang than khóc, rên xiết đau đớn vô cùng. Qua đến cửa tây, thì ngài trông thấy một cái thây chết nằm ngay ở giữa đường, rồi nhặng bu quanh, và thi thể sình lên trông rất ghê tởm. Rồi một buổi nọ, ngài ra cửa bắc thì gặp một vị tu sĩ tướng mạo nghiêm trang, điềm tĩnh và thản nhiên như người vô sự đi qua đường. Ngài vội vã đến chào và hỏi về lợi ích của sự tu hành. Vị sa môn đáp lại rằng: tôi tu hành là quyết dứt bỏ mọi sự ràng buộc của cuộc đời để cầu cho mình khỏi khổ và được chánh giác, để phổ độ cho chúng sanh đều được giải thoát như mình. Khi về lại hoàng cung, thái tử nghĩ lại những cảnh khổ, già, bệnh, chết cùng với cái ấn tượng tương tàn tương sát trong cuộc sống. Ngài ngẫm nghĩ lời giải đáp của vị tu sĩ nọ đã làm cho ngài vui mừng khôn xiết. Lời của người tu sĩ kia chính là ánh sáng mặt trời đã phá tan những đám mây âm u trong tâm khảm của ngài từ bấy lâu nay. Thấy con của mình buồn bã, vua Tịnh Phạn truyền dựng lên một cung điện nguy nga tráng lệ và bày đủ trò đàn ca múa hát để cho thái tử được vui. Thêm vào đó, vua cha còn cưới cho ngài một người vợ tuyệt thế giai nhân, đó là công chúa Gia Du Đà La. Thái tử bị bắt buộc phải lập gia thất, và sau đó có một người con trai tên là La Hầu La. Nhìn con, ngài nói, một trở ngại đã được sanh, một ràng buộc đã xảy ra. Tuy là sống trong lâu đài tráng lệ, cung vàng điện ngọc, vợ đẹp con sinh, quyền uy danh vọng, nhưng thái tử vẫn thấy lòng của mình nặng trĩu, bao nỗi băn khoăn. Ngài cho rằng đời của ngài đang sống đây không phải là hạnh phúc chân thật, mà là cảnh giả dối, mê muội, chỉ làm cho kiếp sống thêm nặng nề đau khổ. Ngài quyết chí phải tìm một lối thoát, một cuộc sống chân thật và cao đẹp hơn. Sau cùng, ngài xin vua cha cho mình được xuất gia, nhưng vua Tịnh Phạn từ chối lời thỉnh cầu của ngài. Không còn cách nào khác hơn là thái tử yêu cầu vua cha 4 điều. Nếu nhà vua giải quyết được thì ngài sẽ bỏ hẳn ý định đi tu để ở lại lo chăn dân trị nước. 4 điều đó là làm sao cho con trẻ mãi không già, con sống hoài không chết, con mạnh khỏe mãi không đau, và cho mọi người hết khổ. 4 điều này làm cho vua cha vô cùng bối rối và không thể nào giải quyết được. Từ khi biết con mình có ý định xuất gia, vua Tịnh Phạn lại càng lo sợ và cố tìm mọi cách để ngăn cản. Nhưng một khi thái tử đã quyết thì không có sức mạnh nào có thể ngăn cản được ý định của ngài. Xuất gia tìm đạo. Một đêm khuya, thừa dịp quân lính canh gác và cung phi mỹ nữ đã ngủ say sau một cuộc yến tiệc linh đình, thái tử quyết chí ra đi. Ngài vội đánh thức tên giữ ngựa Sa Nạc dậy để thắng cương con ngựa kiền chắc của ngài. Trước khi ra đi, thái tử đi dọc theo hành lang nội cung, đến trước phòng của công chúa Gia Du Đà La và người con trai đang ngủ say. Thái tử hé cửa nhìn vào, lòng của ngài xót xa cho người vợ trẻ và đứa con trai còn nhỏ dại của mình. Nhưng đối với sự đau khổ của nhân loại thì lòng thương xót của ngài còn da diết hơn.
Sau đó, hai thầy trò cùng nhau trốn ra khỏi thành vào đêm mồng 8 tháng 2. Lúc đó, Ngài được 19 tuổi. Thái tử ra đi là Ngài chấp nhận từ bỏ tất cả. Ngài đã để lại phủ vương, ngai vàng, vợ đẹp con sinh và cuộc sống hạnh phúc của một hoàng tử. Sự hy sinh của Ngài không phải là sự từ bỏ của một người già, đau ốm hay của một người nghèo, bệnh tật đã ngán ngẩm cuộc đời, mà đây chính là sự hy sinh từ bỏ của một vị hoàng tử đang tuổi thanh xuân và đang sống trong quyền quý giàu sang. Quả thật, đó là một sự từ bỏ, hy sinh vĩ đại vô tiền khoáng hậu trong lịch sử của nhân loại. Khi vào đến rừng sâu, Ngài tìm đến bờ sông Anoma. Nơi đây, Ngài cắt tóc, trao y phục và đồ trang sức cho sa nạc đem về. Bây giờ Thái tử một mình ra đi với bộ áo màu vàng đơn giản của người tu sĩ và bắt đầu cuộc sống không nhà của người xuất gia cầu đạo. Khi thì Ngài ngồi dưới bóng cây, khi thì Ngài nằm nghỉ qua đêm trong một hang đá. Mặc dầu đi chân không và đầu để trần, Ngài vẫn đi bình thản giữa nắng nóng ban ngày cũng như trong những đêm sương lạnh, mà tất cả mọi năng lực cũng như ý chí của Ngài đều dồn về với một lý tưởng cao cả, là cố tìm cho được một chân lý tối thượng, lý lẽ của sự sống chết và con đường dẫn tới giải thoát để đạt đến cõi niết bàn bất tử. Ban đầu, Thái tử đã tìm tới thụ giáo với hai vị đạo sư danh tiếng nhất ở Ấn Độ thời bấy giờ là Alarakalama và Udaka Ramaputta. Cả hai vị đều tu theo pháp du già và chứng được những cấp thiền định cao nhất. Ngài Alara thì chứng được cấp thiền vô sở hữu xứ, còn Ngài Udaka thì chứng được cấp thiền phi tướng, phi tướng xứ. Đây là những cấp thiền thuộc về vô sắc giới cao nhất mà các tu sĩ du giả có thể đạt được thời bấy giờ. Nhưng đối với Thái tử thì chỉ một thời gian ngắn là Ngài đã đạt được hai cấp thiền nói trên. Nhưng rồi Ngài nhận thấy chân lý và lối tu hành của họ cũng không có gì siêu thoát, vì Ngài nghĩ rằng bên cạnh thiền định xuất thần phải còn một cái gì khác cần thiết cho sự tìm lối giải thoát của Ngài. Vì băn khoăn như thế, cho nên Ngài chọn phương pháp tu khổ hạnh cực đoan. May ra Ngài có thể tìm thấy ánh sáng của chân đạo. Ngài tìm đến một nơi có tên là Uruvela. Tại đây có một làng nhỏ mà Ngài có thể đi khất thực hàng ngày. Cảnh vật chung quanh đây thì đẹp đẽ và yên lặng, rất thích hợp cho thiền định của Ngài. Cùng đến nơi đây với Thái tử còn có 5 nhà tu khác, là các ông Kiều Trần Như, Ác Bê, Thập Lực, Ma Ha Nam và Bạc Đề. Họ đi theo và tôn kính Ngài như là một đạo sư của họ, và họ hy vọng rằng khi Ngài chứng được chân lý bằng cách hành xác thì Ngài sẽ truyền lại chân lý đó cho họ. Lối tu này đòi hỏi người tu phải sống một cách kham khổ, từ nhịn ăn uống đến dãi nắng dầm sương, hành thân hoại thể một cách ghê rợn. Ngài đã sống 6 năm trong chỗ hoang dã ghê sợ, trong những bãi tha ma hay những nơi dơ bẩn. Ngài từ chối tắm giặt và không mặc áo quần. Tệ hại hơn nữa, Ngài còn dầm mình trong nắng hạ ban ngày và chịu lạnh buốt trong những bụi cây của những đêm đông. Ngài không cần dùng nhiều thực phẩm, cố gắng nhịn đói dần dần cho đến khi cái thân đẹp đẽ vốn là thân đế vương mà giờ đây teo rút lại, chỉ còn da bọc xương. Bởi vì Ngài nghĩ rằng nếu muốn đạt đến chỗ giác ngộ tối thượng thì mình phải can đảm từ bỏ những gì bên ngoài đã làm cho mình vướng bận, cũng như sự thỏa mãn của thân thể. Một hôm vì quá kiệt sức, Ngài ngã quỵ bên dòng sông Ni Liên, và khi tỉnh dậy, Ngài mới tỉnh ngộ mà nhận thấy rằng lối tu này chỉ hành hạ thân xác mà không giải thoát được gì. Ngài nghĩ rằng những rối rắm và những căn nguyên của sự đau khổ không phải là từ bên ngoài, mà chính là khả năng để từ bỏ những dục vọng từ trong tâm. Vì nhận thức như vậy, nên Ngài quyết định chọn một con đường mới để đi tìm sự giải thoát, và Ngài gọi nó là con đường trung đạo. Theo con đường trung đạo này, Ngài đã dùng giới, định và tuệ để tiêu diệt những ô nhiễm ở trong tâm thức, và sau cùng sẽ trừ hết các căn bản bất thiện. Khi Ngài quyết định như thế, 5 nhà tu khổ hạnh trước đây đi theo Ngài đã từ bỏ Ngài và gọi Ngài là người bỏ cuộc vì không tiếp tục tu hành theo như trước. Ngài nhận thấy rằng sức mạnh của cơ thể là một điều rất cần thiết cho thiền định, nên Ngài liền xuống sông Ni Liên tắm rửa và bắt đầu trì khai khuất thực.
Mặc dù tấm thân tứ đại là vô thường, nhưng Ngài vẫn cần nó như là chiếc thuyền để đưa Ngài đến bên kia, bến bờ giác ngộ. Sau khi Ngài thọ bát cháo sữa do một thôn nữ tên là Sujata cúng dường, thì sức khỏe của Ngài lần hồi khôi phục. Rồi Ngài đi đến dưới gốc cây Tát Bạt La, sau này được gọi là cây Bồ Đề, có nghĩa là cây giác ngộ. Ngài ngồi tĩnh tọa dưới cây Bồ Đề trên một nắm cỏ khô, tham thiền và thề rằng: nếu ta ngồi đây mà không chứng được đạo quả, thì dù thịt nát xương tan, ta quyết không bao giờ đứng dậy. Thành đạo. Thái tử ngồi nhập định dưới gốc cây Bồ Đề suốt 49 ngày đêm. Và trong 49 ngày đêm đó, Ngài đã không ngừng chiến đấu với bọn ma vương. Ma vương ở đây không chỉ giản dị như là những bọn quỷ sứ răng nanh, sừng nhọn hoặc là đầu trâu mặt ngựa đến bao vây để cố tìm mọi cách hãm hại Ngài. Mà ma vương ở đây chính là phiền não ma, ngũ uẩn ma, pháp hành ma, tứ diệt ma và chư thiên ma. Vậy ảnh hưởng của nó như thế nào? Phiền não ma. Đức Phật đã giải thích phiền não ma trong một đoạn kinh sau đây. Này ma vương, dục lạc là ma quán thứ nhất, 2 là bất mãn, 3 là đói khát, 4 là ái dục, 5 là uể oải buồn ngủ, 6 là sợ hãi, 7 là hoài nghi, 8 là phỉ báng và cố chấp, 9 là danh lợi và 10 là tự cao tự đại kênh kiệu. Này ma vương, hùng binh của ngươi là thế, chúng luôn luôn thường trụ trong con người xấu xa đê tiện. Kẻ hèn yếu thì thất bại, nhưng người nào hạnh phúc được chứng sẽ đạt được chân hạnh phúc. Ta thả chết trên chiến trường còn hơn sống mà thất bại. Vì đã biết rõ đối thủ của mình như thế nào, nên với sự kiên trì và thủ trí, Ngài đã khắc phục được phiền não ma với tâm nguyện chuyển ác thành thiện, chuyển mê thành ngộ. Chiến thắng phiền não ma là một chiến thắng từ trong nội tâm, và vì thế sự chiến thắng này sẽ chứng tỏ lối tu hành khổ hạnh khi xưa là tầm thường, là lạc hướng. Ngũ uẩn ma. Trong chúng ta, ai ai cũng có một cái gọi là cái ta. Cái ta chính là sự tạo thành bởi ngũ uẩn, mà ngũ uẩn thì gồm có sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Vì 5 món này quay cuồng biến chuyển không ngừng trong ta, lúc thì sanh, lúc thì diệt, lúc thì ẩn, lúc thì hiện. Cũng vì sự biến đổi này mà đã phát sinh ra không biết bao nhiêu là vọng tưởng trong tâm của chúng ta. Hay nói cách khác là ngũ uẩn chính là vọng tưởng về bản ngã. Do đó, chúng ta có thể nói bản ngã là vọng huyễn, vô tưởng hay ảo giác. Khi đã nhận thấy rõ sự nguy hiểm của cái bản ngã này, Đức Phật phải phá cho bằng được cái ta của sự vô thường, có tan, có hợp, để đạt đến sự an vui thanh tịnh. Pháp hành ma. Ma chướng này có ý ám chỉ những hành động tạo nghiệp của thân, khẩu, ý. Những nghiệp thiện ác này phát xuất từ phiền não, và cũng chính nó đã đưa sự đau khổ càng lúc càng tăng, và như thế thì kiếp luân hồi sẽ xoay vần bất diệt. Bởi thế Đức Phật đã dạy rằng: vì bị chi phối bởi tham lam sân hận si mê mà nghiệp hình thành, đó là căn nguyên của mọi đau khổ. Đoạn diệt được tham, sân, si, tức là hủy diệt động lực hình thành của nghiệp, và mọi đau khổ sẽ chấm dứt. Tứ diệt ma. Trong thân tứ đại của chúng ta, luật vô thường đóng một vai trò quan trọng. Bởi vì chúng ta có sanh, tất có tử, nhưng cứ mỗi 1 giây 1 phút, chúng ta đang chết dần chết mòn, chứ đâu phải đợi đến khi chúng ta xuôi tay nhắm mắt mới gọi là chết. Thật vậy, cứ 1 phút trôi qua, chúng ta già đi một tí, nhưng vì nó biến đổi quá nhanh nên chúng ta không nhận thấy mà thôi. Khi nào chúng ta còn vô minh, ái dục, phiền não và ô nhiễm, chúng ta còn bị định luật sinh tử chi phối. Còn trái lại, Đức Phật đã tận diệt những thứ này, cho nên Ngài không còn hành, tức là không còn tạo nghiệp. Không có hành thì thức không sanh, mà nếu thức không sanh thì danh sắc, tức thân tâm không sanh. Thân tâm không sanh thì không có lục nhập, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý. Và từ đó nó không sinh ra vui, khổ, yêu, ghét. Không có những thứ này, chúng ta không muốn bám lấy để giữ gìn nó, và cuối cùng không sinh thì không già, không chết. Đức Phật không còn vô minh ái dục, nên Ngài đã hoàn toàn
thoát ra vòng sinh tử. Chư thiên ma, đây là loại ma quán duy nhất từ bên ngoài, còn 4 loại ma kể trên đều là nội ma cả. Chư thiên ma này thì không đáng ngại bằng các nội ma ở trong tâm. Do đó Đức Phật lại dạy rằng, dù chiến thắng vạn quân ở chiến trường không bằng chiến thắng chính mình, vì đó là chiến thắng cao thượng nhất. Những chư thiên ma này xuất phát từ những vị trời, những vị quỷ thần trong cảnh giới Atula, Dạ Xoa. Đôi khi chúng phá phách và cũng đôi khi chúng phục tòng. Chỉ có những bậc tu hành ở những nơi thanh vắng hoặc những người kém đức có thể bị chúng đe dọa. Nhưng đối với những bậc đức độ cao dày, với ý chí sắt đá, không những không khiếp nhược trước bọn ma quỷ này, mà họ còn đem lòng từ bi hỷ xả của mình để hóa độ chúng sinh trở về với chánh đạo. Nhờ năng lực an trụ của tham thiền nhập định, như một bình nước đã được lắng trong, không còn chút bợn nhơ, Ngài cảm thấy tâm hồn thật sự thư thái và sáng suốt lạ thường. Thế rồi, với tâm vắng lặng, ổn định và trong sáng như pha lê, Ngài lần lượt chứng được tam minh. Túc mệnh minh, vào canh 2, Ngài chứng được túc mệnh minh. Chính cái minh này đã cho Ngài thấy rõ được tất cả quãng đời quá khứ của mình trong tam giới. Theo thứ tự, Ngài biết được trước đây Ngài là ai, tên gì, sống ở đâu. Từ đời sống hiện tại này, ký ức của Ngài không còn bị hạn chế bởi luật sinh tử nữa. Ngài bắt đầu nhận ra kiếp trước của Ngài là một thiền nhân tên là Setaketu, đến đời sống trên trái đất này. Nhưng trước đó một kiếp thì Ngài là Thái tử Vesantara, rồi trở lui lại 3 đời, 4, 10, 20, 100, 1000, 100.000, cho đến khi Ngài còn là một người tu khổ hạnh trẻ tuổi có tên là Thiên Tuệ. Lúc đó, Ngài khiêm tốn trước Đức Phật Nhiên Đăng và phát nguyện như sau: ôi mong sao một ngày kia con sẽ trở nên một bậc toàn giác có đủ mọi năng lực như Ngài. Và cứ thế mà vô số kiếp mở ra trước sự quan sát của Ngài. Thiên nhãn minh, vào lúc nửa đêm, Ngài chứng được thiên nhãn minh. Minh này giúp cho Ngài biết về việc sinh và tử của chúng sinh dựa trên cái nghiệp, tức là karma, mà chính họ đã tạo ra. Do đó Ngài cũng nhận ra rằng tùy theo các hành động thiện hay bất thiện của chúng sinh mà họ sẽ sinh vào đời sau như thế nào. Cái màng nhện rối rắm của những tương quan của quá khứ, hiện tại và tương lai đã trở nên quá rõ ràng, và Ngài đã thấy chúng sinh luân hồi tùy theo những hành động thiện hoặc bất thiện của họ. Lậu tận minh, và sau cùng khi đến canh 4 thì Ngài chứng được lậu tận minh. Đây là minh cuối cùng đã giúp cho Ngài thấu hiểu được nguồn gốc của sự đau khổ và phương pháp diệt trừ những nỗi khổ đau này để được giải thoát ra khỏi cảnh sanh tử luân hồi. Khi đã hiểu rõ căn nguyên gốc rễ thì Ngài nói rằng đây là khổ, là phiền não, là ô nhiễm. Đây là nguyên nhân đau khổ, phiền não và ô nhiễm. Đây là sự tận diệt mọi khổ đau, ô nhiễm, và cũng chính đây là con đường dẫn đến sự chấm dứt mọi phiền não khổ đau. Đây chính là tứ diệu đế. Thế rồi lúc bình minh vừa ló dạng, bầu trời thật đẹp và trong sáng, chim muông líu lo trên cành, thật là một bồng lai tại thế. Bởi vì từ đây nhân loại có được một đấng giác ngộ, người mà đã dám hy sinh từ bỏ tiền tài danh vọng để đổi lấy cuộc sống tu hành khắc khổ, cố tâm tìm đạo để cứu giúp chúng sinh còn đang lặn hụp trong vòng sinh tử luân hồi. Vì sự giác ngộ đó mà nhân loại đã gọi Ngài là bậc chánh đẳng chánh giác. Kể từ đây, Thái tử Tất Đạt Đa không còn nữa, và y như lời thọ ký của Phật Nhiên Đăng cho Ngài trở thành Đức Thích Ca Mâu Ni Phật. Thích Ca có nghĩa là từ bi, Mâu Ni có nghĩa là tịch mặc. Tịch là yên lặng, không bị khổ vui làm cho tâm dao động. Mặc là lặng lẽ, không bị phiền não khuấy rối, mong độ cho mình và độ cho người, công đức thật là đầy đủ. Ngài thành đạo vào ngày mùng 8 tháng Chạp, vào lúc sao mai mọc. Lúc đó, Ngài vừa 30 tuổi. Hóa độ chúng sanh. Đức Phật Thích Ca vì lòng từ bi vô bờ vô bến đối với chúng sanh mà xuất ra tìm đạo. Bởi thế cho nên sau khi giác ngộ, Ngài nghĩ ngay đến sứ mạng cao cả, đó là thay thế chư Phật đời trước mà tiếp tục chuyển mê khai ngộ cho tất cả mọi người. Sứ mạng này Ngài biết trước không phải là một việc dễ dàng, vì cái đạo của Ngài thì cao thâm huyền diệu,
mà chúng sanh căn cơ lại không đều, và từ muôn kiếp đã lặn hụp trong si mê lầm lạc. Do đó, khó có thể nhận hiểu ngay ý nghĩ cao thâm của giáo lý Ngài. Chúng sanh từ lâu đời lâu kiếp đã quen sống trong bóng tối của si mê. Do đó, khi Ngài đem ánh sáng của trí tuệ đến cho họ, thì chắc chắn họ sẽ bị choáng mắt. Nhưng Ngài hiểu rằng, mặc dù sống trong tăm tối, nhưng mỗi chúng sanh đều có mầm Phật tánh như hoa sen. Mặc dù sống trong bùn tanh hôi, nhưng vẫn luôn luôn tỏa nhụy vàng thơm ngát. Đó là ý chí và lòng cương quyết của Ngài phải cố gắng thực hiện để hoàn thành trách nhiệm của mình. Với trí tuệ sáng suốt và lòng từ bi vô bờ bến, cộng với tinh thần bình đẳng và một ý chí dũng mãnh, Đức Phật đã hoàn thành sứ mạng của mình một cách viên mãn. Tạo lập tăng đoàn. Việc đầu tiên mà Đức Phật muốn thực hiện là phải hóa độ và kết nạp đệ tử. Những người đệ tử đầu tiên này phải có kiến thức để thấu hiểu giáo lý của Ngài, rồi sau đó mới nới rộng đến tất cả mọi người. Ngài thiết lập tỳ kheo, tức là nam phái trước, rồi tỳ kheo ni, tức là nữ phái sau. Việc làm đầu tiên của Ngài là muốn đem giáo lý ấy truyền cho hai vị thiền sư Alara Kalama và Udaka Ramaputta đã dạy cho Ngài lúc ban đầu. Nhưng tiếc thay, hai ông này đều đã qua đời cách đây không lâu. Ngài liền tìm đến vườn Lộc Uyển để thuyết pháp cho 5 người bạn đồng tu khổ hạnh với Ngài trước kia. Đó là các ông Kiều Trần Như, Ác Bê, Thập Lực, Ma Ha Nam và Bạc Đệ. Bài thuyết pháp đầu tiên của Ngài nói về tứ diệu đế, mà đầu đề bài kinh là Dhammaka Kappa Vatana, có nghĩa là chuyển bánh xe pháp. Trong bài kinh này, Đức Phật mở đầu bằng lời khuyên các tu sĩ không nên theo hai cực đoan. Cực đoan thứ nhất là đam mê thú vui nhục dục thế gian. Thực ra chỉ là những cái vui tầm thường, nhất thời và ngăn cản mọi tiến bộ tâm linh. Còn cực đoan thứ hai là khổ hạnh, ép xác, chỉ làm cho mệt mỏi tinh thần và mê mờ trí tuệ. Vì thế, cả hai đều có hại và vô ích. Con đường mà Đức Phật muốn nói ở đây chính là con đường trung đạo, dẫn tới cuộc sống thanh tịnh, trí tuệ sáng suốt và sau cùng sẽ được giải thoát. Con đường trung đạo này chính là bát chánh đạo. Bát chánh đạo bao gồm: thứ nhất, chánh kiến là thấy biết chân chánh; thứ hai, chánh tư duy là suy nghĩ chân chánh; thứ ba, chánh ngữ là nói năng chân chánh, không nói dối, không nói ác, không nói chia rẽ và không nói lời vô nghĩa; thứ tư, chánh nghiệp là hành động chân chánh, không được sát sanh, không trộm cắp, không dâm dục và không rượu chè; thứ năm, chánh mạng là sinh sống bằng nghề lương thiện; thứ sáu, chánh tinh tấn là siêng năng cẩn mẫn, làm lành chánh dữ; thứ bảy, chánh niệm là nghĩ, nhớ những việc chân chính, không nghĩ, nhớ những điều tà bậy, ác xấu, mê lầm; thứ tám là tập trung tư tưởng chân chánh, đừng để cho tư tưởng tán loạn để chạy theo dục vọng. Sau đó, Đức Phật thuyết pháp cho họ bài kệ thứ hai với tựa đề Antarakana Sutta. Đây là nói về thuyết vô ngã, tức là không có cái ta. 5 vị tu sĩ ở vườn Lộc Uyển được giác ngộ và không bao lâu đều trở thành A-la-hán, và họ là 5 vị đệ tử đầu tiên của Đức Phật. Sự kiện lịch sử này diễn ra vào một ngày trăng rằm, vừa đúng 2 tháng sau ngày Đức Phật thành đạo. Ở gần Benares, có người con trai của nhà triệu phú tên là Gia Xá. Mặc dầu sống trong nhung lụa, nhưng ông ta lại chán cảnh sống thế gian tầm thường vô vị. Ông tìm đến với Đức Phật và được Ngài thuyết giảng về hạnh bố thí, về nếp sống đạo đức, về các cõi trời, về nguy hại của dục lạc thế gian, và sau cùng là về hạnh phúc của nếp sống thánh thiện, lòng từ bi hỷ xả và không tham cầu ái dục. Kế đến, Đức Phật thuyết giảng cho ông về chân lý tứ diệu đế để tận diệt mọi nỗi khổ đau, ngọ hầu đạt đến niết bàn. Đức Phật đã thuyết pháp liên tiếp trong 3 tháng cho tất cả mọi người trong gia đình của Gia Xá. Toàn bộ gia đình 55 người đều quy y theo Phật. Bấy giờ, Đức Phật có 60 đệ tử đều là A-la-hán. Ngài dạy cho họ phải giữ đúng giới luật và sau đó thọ ký cho họ đi truyền đạo khắp nơi. Phật dạy, hỡi các tỳ kheo, ta đã được giải thoát khỏi mọi ràng buộc của thế gian và suốt thế gian. Các người cũng vậy, cũng đã được giải thoát khỏi mọi ràng buộc của thế gian
và suốt thế gian. Tỳ kheo có nghĩa là người khất thực. Đức Phật lần đầu tiên trong lịch sử thế giới, với 60 người học trò vừa chứng được quả vị A-la-hán, đã tổ chức thành một tăng đoàn, những tu sĩ khất thực. Họ không nhà ở cố định, không có của cải vật chất nào khác ngoài tấm áo vàng che thân và bình bát để xin ăn. Họ thuyết giảng về đạo lý cứu khổ và cuộc sống thánh hạnh bằng cách tự mình nêu gương sáng về cuộc sống đó. Họ chỉ có hai điều là lòng từ bi và trí tuệ. Nhưng với hai thứ vũ khí này, họ đã chinh phục biết bao con tim và khối óc trên đường hành đạo. Sau khi chia tay với những đệ tử đầu tiên này, Đức Phật đi về phía nam vùng Uruvela. Nơi đây có ba vị tu khổ hạnh là ba anh em ông Mahakasiap, Nadi Kassapa và Gaya Kassapa. Ông Kasyap thờ thần lửa và tự cho mình đã chứng quả A-la-hán. Ba anh em của ông ta đều là những đạo sĩ có danh vọng lớn ở xứ Ma Kiệt Đà này. Đức Phật đến gặp ông lần đầu tiên và xin được phép ngủ qua đêm. Ông này có thờ một con rắn thiêng rất độc. Ông Kasyap tưởng rằng Đức Phật thế nào cũng bị con rắn thiêng này cắn chết. Nào ngờ chính con rắn lại bị Đức Phật hàng phục bằng sức thần thông của Ngài. Cả ba anh em ông Kasyap hết sức ngạc nhiên và họ đem toàn thể 500 đệ tử xin quy y theo Phật. Gần thành Vương Xá tại Upatissa có một thanh niên rất thông minh tên là Xá Lợi Phất. Gia đình ông thuộc loại giàu có và danh tiếng nhất làng. Tuy sống trong giàu sang quyền quý, nhưng ông cảm thấy cuộc sống trống rỗng và vô vị. Ông có người bạn thân tên là Mục Kiển Liên ở vùng Kokita, thường xuyên đi khắp nơi để tìm thầy học đạo. Nghe danh Đức Phật đang thuyết pháp tại tu viện Velavana, hai vị liền tìm vào yết kiến. Đức Phật thâu nhận hai ông vào tăng đoàn với câu nói đơn giản: hãy đến đây, các tỳ kheo. 15 ngày sau đó, Xá Lợi Phất chứng quả A-la-hán và Mục Kiền Liên thì chứng sau 1 tuần. Đức Phật triệu tập tăng chúng lại và tuyên bố hai ngài là hai vị thượng thủ của tăng đoàn. Sau đó Đức Phật về lại thành Ca Tỳ La Vệ để thăm lại phụ vương và gia đình. Mặc dầu ngài chỉ ở lại có 7 ngày, nhưng ngài đã cảm hóa tất cả những người trong dòng họ Thích, và ai ai cũng muốn xin xuất gia theo Phật, như các ông Nanda, Ananda, Anauloda, La Hầu La là con của Phật. Khi về thăm quê hương và gia đình xong, Đức Phật cùng chư đệ tử lại tiếp tục đi truyền đạo. Mặc dù Đức Phật đã cảm hóa cả gia đình để họ noi theo gương ngài mà xuất gia tu học để rồi được giải thoát cũng như ngài, nhưng lúc bây giờ trong tăng đoàn của ngài chưa hề có ni cô, bởi vì ngài nghĩ rằng thu nhập ni cô có thể tạo ra sự hiểu lầm cho chúng sanh. Vì con gái họ hoặc vợ họ một khi đã quy y theo ngài thì gia đình họ có thể tạo nên sự bất ổn, và dĩ nhiên họ sẽ gây rắc rối cho tăng đoàn. Cho dù ngài lúc nào cũng quan niệm và chủ trương nam nữ bình đẳng. Hiểu rõ tâm trạng đó, bà kế mẫu Mahabasaba kết hợp một nhóm mệnh phụ phu nhân khoảng 50 người, trong đó có cả công chúa Raju Đà La. Bà yêu cầu mọi người cạo đầu, từ bỏ những áo quần cao sang lòe loẹt, vứt bỏ hết những nữ trang và thay vào đó bằng những chiếc áo cà sa. Họ đi bộ từ kinh thành Ca Tỳ La Vệ đến chỗ Đức Phật đang truyền đạo. Đoạn đường dài trên 100 dặm với thiện tâm được Phật thâu nhập vào tăng đoàn. Đoàn người đi tới đâu thì khất thực tới đó, và cuộc hành trình đầy thử thách này của họ phải mất 15 ngày mới đến được Vesali. Khi họ đến nơi, chính tôn giả A Nan không khỏi bàng hoàng xúc động khi thấy hai bàn chân của họ đều sưng lên và chảy máu trông rất thảm thiết. Đức Phật đưa ra 8 điều kiện trước khi cho phép họ gia nhập tăng đoàn, và tất cả đều chấp nhận 8 điều kiện của Đức Chí Tôn. Làm sao Đức Phật có thể chối từ lời thỉnh cầu của họ cho được? Bởi vì họ đã chứng minh cho Ngài thấy là họ cũng như Ngài khi xưa, có thể lìa xa cung vàng điện ngọc, giàu sang phú quý để chấp nhận một cuộc sống đơn giản, thanh nhàn, có cơ hội học hỏi từ Đức Chí Tôn và tìm đường giải thoát cho bản thân của họ. Đây là những ni cô đầu tiên trong tăng đoàn của Đức Phật. Mặc dầu chấp nhận như vậy, nhưng Đức Phật vẫn than thở với Đại Đức A Nan rằng chánh pháp của ta có thể duy trì 1000 năm. Cuộc sống thánh của các đệ tử ta sẽ không duy trì lâu dài,
và từ nay chánh pháp cao cả của ta chỉ còn tồn tại 500 năm nữa mà thôi. Có thể nói Đức Phật là vị giáo chủ đầu tiên trong lịch sử nhân loại đã cho thành lập một ni đoàn với đầy đủ giới luật và uy nghi. Riêng công chúa Gia Du Đà La là đồng tuổi với Đức Phật, xuất gia không bao lâu thì chứng được quả A-la-hán, và bà ta là người giỏi phép thần thông nhất trong giới tỳ kheo ni. Công chúa nhập diệt năm 78 tuổi. Còn La Hầu La là con trai của Phật thì được giao cho Ngài Xá Lợi Phất trực tiếp dạy dỗ. Chính Đức Phật đích thân giảng cho La Hầu La kinh Ambalathika Rahulovada Sutta. Trong đó, Ngài nhấn mạnh tầm quan trọng của tánh trung trực, của sự phản tỉnh để diệt trừ mọi ý niệm, lời nói và hành vi bất thiện, bất chánh. Sau khi nghe kinh Kula Rahulavada, Ngài La Hầu La chứng được quả A-la-hán. Ngài qua đời trước Đức Phật. Tôn giả A Nan là anh em cô cậu với Đức Phật. Ông là con của Amitodana, em vua Tịnh Phạn. Vì ngày ông sinh ra đem lại niềm hoan hỷ nên được đặt tên là Khánh Hỷ, tức là A Nan. A Nan xuất gia theo Phật lúc còn trẻ cùng với 7 vị vương tử khác, và ông là người luôn luôn ở bên cạnh Đức Phật trong suốt 25 năm trời, cho đến khi Đức Phật nhập diệt. Đức Phật tán thán ông là người học rộng uyên bác, có trí nhớ tốt, tính kiên định, săn sóc chu đáo và ứng xử tốt. Ông là người duy nhất có thể nhớ tất cả 84.000 bài kinh mà trước đây Đức Phật đã thuyết giảng. Mãi một thời gian lâu, sau khi Đức Phật nhập diệt, ông mới chứng được quả A-la-hán. Ngài nhập diệt vào năm 120 tuổi. Một thời gian sau, khi nghe tin vua Tịnh Phạn bị đau nặng sắp băng hà, Đức Phật vội vã về thăm cha lần cuối. Thấy phụ vương buồn rầu trên giường bệnh, Ngài giảng giải về lẽ vô thường, nguồn căn của nỗi khổ, ý nghĩa chữ không và luật vô ngã cho vua cha nghe. Nghe xong, nhà vua liền dứt hết phiền não, gương mặt bỗng vui tươi, cất tiếng niệm Phật A-di-đà, rồi băng hà một cách êm ái. An cư kiết hạ và những tỉnh xá. Ở Ấn Độ thì mùa mưa thường xảy ra giữa tháng 7 và tháng 11. Trong khoảng thời gian này, Đức Phật không đi thuyết pháp từ nơi này đến nơi khác, mà Ngài cùng chư tăng tề tựu trong các tu viện để thuyết pháp và tham thiền. Thời gian này được gọi là mùa an cư kiết hạ. Đây chính là thời gian mà chư tăng có cơ hội học hỏi từ Đức Chí Tôn sau suốt 49 năm hành đạo của Ngài. Bao nhiêu bộ kinh hay nhất đã được giảng dạy trong lúc này. Khi mùa mưa dứt thì chính Đức Phật cùng tất cả chư tăng lên đường đi khắp mọi nơi trong nước Ấn Độ và Tây Tạng để hoàng dương đạo pháp, và họ chỉ trở lại đây vào mùa mưa năm tới mà thôi. Thứ nhất, Tịnh Xá Kỳ Viên. Trường giả cấp cô độc, tên thật là Tu Đạt Đa, là đại thần của vua Ba Tư Nặc và là vị thí chủ lớn nhất ủng hộ Đức Phật và tăng chúng. Ông là một người trí tuệ sáng suốt, học hành cao siêu, nhà cửa giàu sang, lòng dạ nhân đức, thường hay cứu giúp kẻ nghèo hèn cơ khổ, kẻ mồ côi mồ cút, nên ai cũng kính mến và ngợi khen, mà đặt cho ông danh hiệu là cấp cô độc. Chuyện kể rằng vì quá quý mến Đức Phật, ông bèn bạch với Phật rằng: xin Đức Thế Tôn mở lòng từ bi, rời gót sen đến nước Xá Vệ là chỗ xứ sở của con, đặng nhờ Ngài truyền pháp chân chánh để mà dìu dắt chúng sinh ra khỏi đường mê lối vọng. Xin Ngài truyền lời thỉnh thì con trở về lập nhà Tịnh Xá liền. Đức Phật nhận lời và sai ông Xá Lợi Phất đi trước với ông Tu Đạt Đa đến nước Xá Vệ, mà lựa một chỗ đất cao ráo để cất nhà Tịnh Xá. Hai ông đi tìm khắp nơi mà chưa được chỗ nào xứng đáng. Sau cùng họ gặp được một miếng đất rộng rãi, cao ráo và mát mẻ, có cây cổ thọ, có suối cam tuyền, cảnh trí thanh tịnh, phong quang đẹp đẽ, đáng là một chỗ danh thắng Già Lam. Ông Tu Đạt Đa hỏi thăm mới biết miếng đất ấy là vườn của Thái tử Kỳ Đà, nên ông đến để bày tỏ lòng sở nguyện của mình. Thái tử Kỳ Đà trả lời rằng: như khanh muốn mua vườn của ta thì về chở vàng đến lót khắp cả trên mặt đất, rồi ta sẽ bán cho. Ông Tu Đạt Đa nghe nói như vậy thì hết sức vui mừng, tức thì trở về sai người chở vàng đến, mà trải lót trong nửa ngày thì đầy. Chỉ còn mấy chỗ có cây choáng thì không thể trải được mà thôi. Thấy ông đang tư lự suy nghĩ thì Thái tử Kỳ Đà bèn hỏi: nếu khanh thấy
giá quá cao thì thôi, chứ ta không ép. Vì muốn chiều lòng Khanh ta mới hứa bán, chứ ta là con vua thì đâu có cần tiền mà phải bán vườn. Ông bèn tâu: Tâu điện hạ, chẳng phải tôi có lòng nghĩ sự mắc rẻ, mà tôi đang suy tính không biết sai người về lấy vàng trong cái kho nào nữa, mà chờ đến trải cho đầy những chỗ đất chưa lót vàng đó, chứ không phải tôi tiếc của đâu. Cúi xin điện hạ hoan hỉ. Thái tử nghe nói thì tự nghĩ, thật rất ít người trọng đạo mà khinh tài như ông này. Vì phần nhiều trong nhân gian ai ai cũng muốn tiền bạc sung túc để tiêu xài cho sung sướng, chứ ai lại đem của ra mà mong cầu lấy phước quả về sau như ông này. Thái tử bèn nói với ông Tu Đạt Đa rằng: Khanh đã có lòng tác phước, ta há không dạ làm lành. Thôi, bây giờ nếu chỗ đất nào đã trải vàng rồi thì thuộc về phần của Khanh, còn mấy chỗ có trồng cây mà không thể nào trải vàng được, tức là của ta, thì ta cũng nguyện dâng cúng luôn cho Phật. Từ đó, công viên có tên là Cấp Cô Độc Viên Kỳ Đà Thụ, hay Tịnh Xá Kỳ Viên. Đức Phật đã giảng nhiều kinh và lưu lại 19 mùa mưa tại tịnh xá này. Khi thuyết pháp cho ông trưởng giả Cấp Cô Độc về hạnh bố thí của người Phật tử tại gia, Đức Phật dạy rằng sự cúng dường cho Phật cùng chư tăng là công đức rất lớn, nhưng công đức lớn hơn là phải quy y và thọ trì giới. Nhưng công đức lớn nhất là người Phật tử tại gia cần phải phát triển trí tuệ để thấy được chân tướng của sự vật, mà hiểu được tánh vô thường vô ngã của sự vật để được giải thoát tự tại. Khi ông Cấp Cô Độc lâm bệnh nặng, ông mời tôn giả Xá Lợi Phất đến giảng kinh tại nhà. Sau đó, ông qua đời và sanh lên cõi trời đầu suốt. Thứ hai, tịnh xá Rajakarama cũng tại kinh thành Savatthi của xứ Kosala này. Ngoài trưởng giả Cấp Cô Độc thì vua Ba Tư Nặc cũng là một thí chủ lớn của Đức Phật cùng chư tăng. Để tỏ lòng kính mến Đức Phật, nhà vua cho xây tu viện Rajakarama để cúng dường cho Phật trong mùa an cư kiết hạ. Trong cuộc chiến tranh giữa hai nước Kosala và Ma Kiệt Đà, mà nhà vua của nước Ma Kiệt Đà là A Xà Thế cũng chính là cháu của nhà vua Ba Tư Nặc. Khi nghe tin vua Ba Tư Nặc thua trận, Đức Phật dạy rằng: thắng trận sinh thù oán, bại trận nếm khổ đau, ai bỏ thắng bỏ bại, tịch tịch hưởng an lạc. Thứ ba, tịnh xá Pubarama. Trong kinh thành Savatthi còn có nữ thí chủ tên là Visakha. Bà xuất thân trong gia đình triệu phú và lấy chồng cũng là triệu phú. Khi bà lên 7 tuổi thì bà may mắn gặp được Đức Phật tại nơi sinh quán của bà. Từ đó bà rất kính phục Đức Phật. Biết Đức Phật thường thuyết giảng tại kinh thành Savatthi, bà nguyện xây tịnh xá Pubarama để cúng dường cho Phật. Chính Đức Phật cùng chư tăng đã trải qua 6 mùa kiết hạ tại tịnh xá này. Bà Visakha là nữ thí chủ lớn nhất của Đức Phật, và tăng chúng cũng như ông trưởng giả Cấp Cô Độc là nam thí chủ lớn nhất. Thứ tư, tịnh xá Trúc Lâm. Vua Tân Bà Sa La của nước Ma Kiệt Đà có kinh đô là thành Vương Xá, từng gặp Đức Phật khi Ngài mới xuất gia và yêu cầu Đức Phật trở lại thăm vua sau khi Phật thành đạo. Khi Đức Phật đến, nhà vua cho xây cất tịnh xá Trúc Lâm để cúng dường cho Đức Phật. Đức Phật đã trải qua 6 mùa an cư kiết hạ tại nơi đây. Bà vợ thứ của vua là Khema sau này cũng xuất ra cùng bà kế mẫu của Phật để lãnh đạo ni chúng. Còn con vua Tân Bà Sa La là A Xà Thế sau này cướp ngôi và giết vua cha. Đó là do nghiệp quá khứ của nhà vua quá nặng nề, nhưng nhờ công đức mà ông đã tạo dựng, nhà vua vẫn được sanh lên cõi trời với cái tên là Thiên Chủ Janavasabha. Cũng nên nói thêm là vua A Xà Thế sau khi cùng Đề Bà Đạt Ma âm mưu giết Phật không thành, biết ăn năn hối lỗi, xin Phật cho quy y và trở thành Phật tử tại gia hàng đầu của Đức Phật. Nhưng bởi do nghiệp quá khứ nặng nề, cho nên đến lượt ông cũng bị con ông giết và cướp ngôi. Thứ năm, tịnh xá Vườn Xoài. Kỹ nữ nổi danh tài sắc Ambapali của thành phố Vesali là người mà một thời là ái thiếp của vua Tân Bà Sa La của xứ Ma Kiệt Đà. Ambapali sinh cho vua Tân Bà Sa La một người con. Người con này được sinh ra từ những đam mê trụy lạc của một quân vương và một kỹ nữ. Nhưng đó sẽ là một đóa sen từ bùn lầy tanh hôi mà vươn lên với hương sắc thuần tịnh. Họ đặt tên cho đứa bé là Vimala, có nghĩa là không ô nhiễm hay sẽ dứt sạch ô nhiễm.
Quả nhiên, về sau Vimala xuất ra theo Phật rồi chứng đắc quả A-la-hán. Trên đường đến Kauthina, trước khi Đức Phật nhập diệt, Ngài có dừng lại Vesali và nghỉ tại vườn xoài của Ambapali. Được tin, Ambapali đến chào Đức Phật và trân trọng mời Đức Phật cùng chư tăng ở lại dùng tiệc chay. Sau đó, bà kính tặng Đức Phật và chúng tăng vườn xoài to lớn của bà để làm tịnh xá. Sau này, Ambapali cũng xuất ra và chứng quả A-la-hán. Kính chúc quý Phật tử được vô lượng an lạc, kiết tường như ý và sớm viên thành Phật đạo. Nam Mô A Di Đà Phật. Lê Sĩ Minh Tùng.